Một hệ thống phòng thủ trị giá hàng tỷ đô la có thể trở nên vô dụng trong vài phút. Ngày 28 tháng 5 năm 2026, theo tuyên bố của Hoa Kỳ và Israel, hệ thống radar và chuỗi chỉ huy của Iran đã bị tê liệt ngay từ những phút đầu tiên của chiến dịch. Khi dữ liệu ngừng chảy, radar không còn mục tiêu. Trung tâm chỉ huy không còn tọa độ. Các khẩu đội phòng không thể khóa bắn. Tên lửa vẫn nằm trong ống phóng, nhưng không có thông tin để khai hỏa. Trong khoảng trống đó, các mục tiêu chiến lược tại Tehran bị đánh trúng, hàng trăm người thiệt mạng theo các báo cáo ban đầu. Điều đáng sợ không chỉ là thiệt hại. Điều đáng sợ là chỉ cần kiểm soát được dữ liệu, toàn bộ năng lực phản ứng của một quốc gia có thể biến mất gần như cùng lúc. Một hệ thống càng thông minh và tích hợp chặt chẽ, cú tắt càng gây tê liệt toàn bộ. Nếu điều này phản ánh đúng thực tế, thì câu hỏi không còn là Iran đã mất gì. Câu hỏi là mô hình phòng thủ dựa vào kết nối số có thực sự đứng vững trong những phút đầu tiên của chiến tranh. Trong video này, chúng ta sẽ phân tích chính xác cơ chế đã khiến hệ thống đó sụp đổ và vì sao tiền lệ này có thể thay đổi cách các cuộc chiến tương lai được quyết định. Iran bước vào năm 2026 với một mạng lưới phòng không nhiều tầng không hề đơn giản. Trụ cột nội địa là Bava 373. Hệ thống được Tehran công bố có radar, mạng pha chủ động với tầm phát hiện khoảng 300 km, khả năng theo dõi đồng thời nhiều mục tiêu và dẫn bắn cho tên lửa đánh chặn tầm xa. Bên cạnh đó là S-300 PMU-2 do Nga cung cấp, một tổ hợp phòng không khu vực với tầm bắn hàng trăm km, được thiết kế để bảo vệ các mục tiêu chiến lược trước máy bay chiến đấu và tên lửa hành trình. Trên giấy tờ, đây là một cấu trúc đủ để tạo ra vùng cấm tiếp cận đáng kể quanh Tehran. Nhưng trong chiến tranh hiện đại, sức mạnh phòng không không nằm ở tầm phát hiện hay tầm bắn riêng lẻ. Nó nằm ở khả năng chuyển hóa phát hiện thành hỏa lực trong vài chục giây. Điều đó phụ thuộc vào một kiến trúc, hệ thống phòng không tích hợp hay IADS. Một IADS vận hành theo chuỗi diệt mục tiêu. Radar phát hiện và tạo vệt bám, dữ liệu được chuyển về trung tâm chỉ huy, kiểm soát. Hệ thống xử lý đánh giá độ tin cậy, phân loại đe dọa, phân bổ mục tiêu và ban hành lệnh khai hỏa. Khi chuỗi này vận hành trơn tru, hệ thống phản ứng nhanh và đồng bộ. Khi chuỗi này bị gián đoạn, phần cứng vẫn tồn tại, nhưng năng lực chiến đấu suy giảm ngay lập tức. Theo tuyên bố của Hoa Kỳ và Israel ngày 28 tháng 5 năm 2026, giai đoạn đầu chiến dịch tập trung vào việc làm suy giảm năng lực cảnh giới và chỉ huy của Iran. Nếu điều này chính xác thì trọng tâm không phải là phá hủy toàn bộ radar 300 km hay các bệ phóng S-300, mà là tấn công vào lớp thông tin điều khiển chúng. Đây là điểm gãy mang tính cấu trúc. Radar như của Bava 373 có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách lớn, nhưng phát hiện chỉ là dữ liệu thô. Dữ liệu đó phải đạt ngưỡng tin cậy để trung tâm chỉ huy chấp nhận khai hỏa. Nếu môi trường tín hiệu bị bão hòa bởi gây nhiễu, nếu mục tiêu giả trộn lẫn với mục tiêu thật, hoặc nếu tham số quỹ đạo bị làm sai lệch, chất lượng vệt bám giảm xuống. Khi chất lượng dữ liệu tụt qua ngưỡng quyết định, lệnh khai hỏa không thể được ban hành theo quy trình an toàn. Và ở đây xuất hiện nghịch lý, hệ thống càng hiện đại, càng phụ thuộc vào ngưỡng dữ liệu đó. Một khẩu đội có thể còn nguyên đạn, một radar có thể còn nguyên công suất, một trung tâm chỉ huy có thể chưa bị đánh trúng. Nhưng nếu chuỗi dữ liệu giữa ba thành phần này bị suy giảm nghiêm trọng, toàn bộ mạng lưới mất khả năng phản ứng đồng bộ. Tác chiến điện tử trong kịch bản này không cần làm radar chết hẳn, chỉ cần làm giảm độ tin cậy của tín hiệu xuống mức hệ thống phải trì hoãn để xác minh. Trong chiến tranh tốc độ cao, trì hoãn vài phút có thể đủ để bên tấn công hoàn tất chuỗi tấn công của mình. Theo các báo cáo ban đầu, các mục tiêu chiến lược tại Tehran bị đánh trúng trong giai đoạn hệ thống cảnh giới và chỉ huy được cho là chịu áp lực nặng nề. Phía Iran công bố con số thương vong ở mức hàng trăm người trong các đợt không kích đầu tiên. Phía Hoa Kỳ tuyên bố đã làm suy giảm đáng kể năng lực phòng thủ và chỉ huy của Iran. Các con số cần được thẩm định độc lập, nhưng điều cần phân tích là trình tự, đòn đánh vật lý diễn ra khi chuỗi quyết định của phòng không vận hành ở trạng thái tối ưu. Điểm mấu chốt không phải là Iran có bao nhiêu radar. Điểm mấu chốt là radar đó có thể chuyển hóa phát hiện thành hành động trong bao lâu. Một hệ thống phòng không tích hợp cao đổi sức mạnh phân tán lấy sức mạnh phối hợp. Khi mọi tầng chia sẻ cùng một bức tranh chiến trường, phản ứng rất nhanh. Nhưng chính vì chia sẻ cùng một bức tranh, khi bức tranh bị làm nhiễu hoặc phân mảnh, hiệu ứng suy giảm diễn ra đồng loạt. Trong mô hình chiến tranh truyền thống, để vô hiệu hóa phòng thủ, đối phương phải phá từng lớp lá chắn. Trong mô hình chiến tranh số hóa, ưu thế có thể đạt được bằng cách chiếm quyền kiểm soát chuỗi dữ liệu trong những phút đầu tiên. Đó là sự khác biệt giữa phá hủy và tê liệt. Phá hủy là làm biến mất phần cứng. Tê liệt là khiến phần cứng không thể thực hiện chức năng. Nếu những tuyên bố về việc hệ thống cảnh giới và chỉ huy của Iran bị suy giảm nghiêm trọng trong những phút đầu là chính xác, thì điều được chứng minh không chỉ là hiệu quả của một đòn đánh cụ thể. Điều được chứng minh là tính dễ tổn thương cấu trúc của mọi IADS tích hợp cao khi lớp dữ liệu bị kiểm soát. Một radar 300 km không đảm bảo an toàn. Một tên lửa tầm xa không đảm bảo phản ứng. Trong chiến tranh hiện đại, yếu tố quyết định nằm ở chỗ ai giữ được chuỗi dữ liệu sạch lâu hơn. Và khi chuỗi đó bị cắt, phòng thủ không sụp đổ bằng tiếng nổ. Nó sụp đổ bằng sự im lặng của lệnh khai hỏa. Trong mọi hệ thống phòng không tích hợp,
Radar chỉ là tầng đầu vào. Lớp quyết định thực sự nằm ở C2, Command and Control. Đây là nơi dữ liệu từ nhiều nguồn được hợp nhất: radar tầm xa, radar điều khiển hỏa lực, trinh sát điện tử, thậm chí cả dữ liệu vệ tinh. Tại đây, thuật toán đánh giá độ tin cậy, ưu tiên mục tiêu và phân bổ hỏa lực. Một hệ thống như Bava 373 hay S300 PMU2 chỉ phát huy hết năng lực khi được kết nối vào C2 hoạt động ổn định. Khi C2 bị suy giảm, radar có thể vẫn phát hiện, nhưng không còn bức tranh chiến trường thống nhất. Theo các tuyên bố từ phía Hoa Kỳ, chiến dịch không chỉ dừng ở gây nhiễu. Các đòn đánh được triển khai nhằm vào những mục tiêu có giá trị cao: trung tâm điều phối quân sự, cơ sở hạ tầng liên lạc chiến lược và các nút phân phối dữ liệu. Đây là chiến thuật đánh vào kiến trúc. Một IADS tích hợp cao có thể có hàng chục khẩu đội phân tán, nhưng số lượng trung tâm hợp nhất dữ liệu và phân bổ hỏa lực luôn ít hơn nhiều. Đây là điểm tập trung rủi ro. Nếu một trung tâm phân bổ mục tiêu bị vô hiệu hóa, hiệu ứng không chỉ nằm ở khu vực đó. Các khẩu đội mất dữ liệu ưu tiên. Mỗi đơn vị buộc phải dựa vào cảm biến cục bộ. Điều này thu hẹp tầm nhìn từ mức khu vực xuống mức đơn vị. Tầm phát hiện 300 km trên giấy có thể tồn tại, nhưng tầm phản ứng thực tế bị kéo về phạm vi mà mỗi đơn vị tự nhìn thấy. Đây là sự khác biệt giữa có radar và có khả năng phòng thủ khu vực. Chuỗi quyết định trong chiến tranh hiện đại gồm phát hiện, xác nhận, phân loại, phân bổ, khai hỏa, đánh giá. Nếu lớp C2 bị tấn công, chuỗi này không đứt hoàn toàn, nó bị kéo dài. Và khi chuỗi quyết định bị kéo dài trong những phút đầu, bên tấn công có thể hoàn tất chuỗi của mình trước. Theo các báo cáo ban đầu, nhiều mục tiêu chiến lược tại Tehran bị đánh trúng trong giai đoạn đầu chiến dịch. Phía Iran công bố con số thương vong ở mức hàng trăm người. Phía Hoa Kỳ tuyên bố đã làm suy giảm đáng kể năng lực chỉ huy và điều phối của Iran. Điều cần phân tích không phải chỉ là số lượng mục tiêu bị đánh. Điều cần phân tích là sự đồng thời giữa gây nhiễu cảm biến và tấn công vào nút chỉ huy. Đây là phối hợp đa miền điện tử không quân và có thể cả đòn đánh chính xác tầm xa. Một hệ thống phòng không có thể chịu được mất một radar. Nó khó chịu được mất khả năng hợp nhất dữ liệu. Một khẩu đội riêng lẻ có thể tự phòng thủ cục bộ, nhưng một quốc gia cần phòng thủ khu vực. Khi C2 bị phân mảnh, phòng thủ chuyển từ trạng thái mạng lưới sang trạng thái đảo rời rạc. Và một tập hợp các đảo không thể tạo ra vùng cấm tiếp cận thống nhất. Đây là lý do trong chiến tranh hiện đại, đòn đánh vào C2 thường đi trước hoặc song song với đòn đánh hỏa lực quy mô lớn. Không phải vì C2 là mục tiêu dễ, mà vì C2 là nơi tạo ra quyết định. Nếu quyết định bị trì hoãn, hỏa lực đến trước. Nếu quyết định bị phân mảnh, hỏa lực gặp ít phối hợp hơn. Nếu quyết định bị tê liệt, hỏa lực gần như không gặp phản ứng đồng bộ. Trong mô hình chiến tranh cũ, phá hủy phòng thủ đòi hỏi tiêu hao từng lớp. Trong mô hình chiến tranh số hóa, chỉ cần làm suy giảm chuỗi quyết định trong khoảng thời gian đủ dài để hoàn tất đòn tấn công đầu tiên. Đó là khác biệt giữa làm yếu và làm mất nhịp. Và trong chiến tranh hiện đại, mất nhịp quan trọng hơn mất đà. Khi lớp C2 không còn phân bổ mục tiêu theo bức tranh chung, các khẩu đội vẫn tồn tại, nhưng chúng không còn chiến đấu như một hệ thống. Chúng phản ứng riêng lẻ. Và khi phòng thủ phản ứng riêng lẻ, bên tấn công bắt đầu chuyển từ giai đoạn làm tê liệt sang giai đoạn khai thác. Đó là lúc hỏa lực thực sự bước vào. Khi lớp cảm biến bị suy giảm và lớp C2 bị phân mảnh, chiến dịch bước sang giai đoạn thứ 3, khai thác khoảng trống. Trong học thuyết tác chiến hiện đại, đây là thời điểm chuyển từ mở cửa sang đi qua cánh cửa. Nếu chuỗi quyết định của bên phòng thủ bị kéo dài, bên tấn công không còn đối mặt với một IADS vận hành đồng bộ. Họ đối mặt với các đơn vị rời rạc, phản ứng chậm và thiếu bức tranh chung. Theo các tuyên bố từ phía Hoa Kỳ, đòn đánh bao gồm hỏa lực tầm xa phóng từ nền tảng trên biển và trên không. Các tên lửa hành trình có tầm bắn hàng nghìn km được thiết kế để bay bám địa hình ở độ cao thấp, giảm xác suất bị phát hiện sớm và rút ngắn thời gian phản ứng của phòng thủ. Điểm cần phân tích không phải chỉ là loại vũ khí. Điểm cần phân tích là chuỗi tác chiến kết hợp. Một tên lửa hành trình đơn lẻ có thể bị đánh chặn bởi một hệ thống tầm xa nếu chuỗi phát hiện, phân bổ, khai hỏa vận hành ở trạng thái tối ưu. Nhưng khi chuỗi đó bị kéo dài hoặc phân mảnh, xác suất đánh chặn giảm mạnh. Nếu radar cảnh giới bị nhiễu, phát hiện ban đầu có thể chậm hơn. Nếu C2 bị suy giảm, phân bổ mục tiêu có thể thiếu ưu tiên chính xác. Nếu khẩu đội chỉ có dữ liệu cục bộ, việc đánh chặn trở thành phản ứng riêng lẻ thay vì phòng thủ khu vực phối hợp. Đây là sự khác biệt giữa có hệ thống phòng không và có khả năng tạo vùng cấm tiếp cận hiệu quả. Theo các báo cáo ban đầu, các mục tiêu chiến lược tại Tehran và một số cơ sở quân sự bị đánh trúng trong giai đoạn đầu. Phía Iran công bố thương vong ở mức hàng trăm người. Phía Hoa Kỳ tuyên bố đã vô hiệu hóa nhiều thành phần quan trọng của hạ tầng quân sự và chỉ huy. Dù các con số cần được kiểm chứng độc lập, mô hình tác chiến thể hiện một nguyên lý quen thuộc trong chiến tranh hiện đại. Đòn đánh chính xác tầm xa chỉ thực sự hiệu quả khi đi kèm với ưu thế thông tin. Tên lửa hành trình không phải yếu tố quyết định duy nhất. Yếu tố quyết định là việc tên lửa đó được phóng trong môi trường mà phòng thủ không còn đồng bộ. Một IADS hoạt động đầy đủ có thể phân bổ nhiều khẩu đội cùng lúc để đánh chặn nhiều mục tiêu đồng thời. Một IADS bị phân mảnh buộc từng đơn vị tự quyết định trong phạm vi hạn chế.
Điều này làm giảm mật độ hỏa lực phòng thủ tại những điểm trọng yếu. Ngoài ra, khi C2 chịu áp lực, việc đánh giá kết quả đánh chặn cũng bị chậm lại. Nếu hệ thống không nhanh chóng xác định mục tiêu nào đã bị tiêu diệt, mục tiêu nào vẫn tiếp cận, việc phân bổ đạn bổ sung bị trì hoãn. Trong môi trường đòn đánh đồng thời, chậm vài chục giây có thể đủ để mục tiêu vượt qua tầng phòng thủ cuối cùng. Đây là lý do trong nhiều học thuyết, tác chiến điện tử, tấn công C2 và hỏa lực tầm xa không phải ba hoạt động tách rời. Chúng là ba pha của một chuỗi thống nhất. Pha 1 làm suy giảm chất lượng dữ liệu. Pha 2 làm phân mảnh chuỗi quyết định. Pha 3 khai thác bằng hỏa lực chính xác cao. Nếu pha 1 và pha 2 đạt hiệu quả, pha 3 không cần mật độ hỏa lực khổng lồ để tạo tác động chiến lược. Trong trường hợp ngày 28 tháng 5 năm 2026, nếu các tuyên bố là chính xác, điều đáng chú ý không chỉ là số lượng mục tiêu bị đánh. Điều đáng chú ý là việc đòn đánh diễn ra trong một môi trường mà phòng thủ không còn vận hành ở trạng thái tích hợp tối ưu. Một radar tầm 300 km không còn tạo ra lợi thế quyết định nếu không được nối vào chuỗi dữ liệu ổn định. Một hệ thống S300 không còn là lá chắn khu vực nếu chỉ hoạt động ở chế độ cục bộ. Một mạng lưới phòng không nhiều tầng không còn tạo ra vùng cấm tiếp cận thống nhất nếu các tầng không còn chia sẻ cùng một bức tranh chiến trường. Ở đây xuất hiện hệ quả chiến lược quan trọng hơn cả thiệt hại vật lý. Nếu một hệ thống phòng thủ tích hợp cao có thể bị suy giảm chức năng trong những phút đầu của xung đột, thì khái niệm răn đe dựa trên lá chắn bất khả xâm phạm cần được xem xét lại. Răn đe không chỉ phụ thuộc vào số lượng tên lửa hay tầm radar. Nó phụ thuộc vào độ bền của kiến trúc hệ thống dưới áp lực đa miền. Trong môi trường chiến tranh số hóa, bên giữ được chuỗi dữ liệu sạch lâu hơn sẽ giữ được quyền chủ động lâu hơn. Và quyền chủ động trong những phút đầu thường định hình toàn bộ phần còn lại của chiến dịch. Nếu chuỗi dữ liệu bị kiểm soát, phòng thủ không sụp đổ vì thiếu vũ khí. Nó sụp đổ vì không thể biến vũ khí thành hành động kịp thời. Và khi hành động đến muộn hơn đối phương vài phút, khoảng trống đó đủ để thay đổi cán cân. Đó là bản chất của giai đoạn khai thác. Những gì diễn ra ngày 28 tháng 5 năm 2026, nếu các tuyên bố được xác nhận đầy đủ, không chỉ là một chiến dịch quân sự cụ thể, nó là một phép thử đối với mô hình phòng thủ tích hợp hiện đại. Iran sở hữu radar tầm xa, hệ thống phòng không nhiều tầng và kiến trúc chỉ huy, kiểm soát được xây dựng trong nhiều năm. Nhưng bài học quan trọng không nằm ở số lượng khí tài, mà nằm ở độ bền của chuỗi dữ liệu. Trong chiến tranh thế kỷ 20, răn đe được xây dựng trên số lượng, bao nhiêu tên lửa, bao nhiêu máy bay, bao nhiêu bệ phóng. Trong chiến tranh thế kỷ 21, răn đe được xây dựng trên khả năng duy trì chức năng khi bị tấn công vào lớp thông tin. Một hệ thống càng tích hợp sâu, càng phụ thuộc vào tính liên tục của dữ liệu. Khi dữ liệu bị làm bẩn, bị gây nhiễu hoặc bị cắt khỏi trung tâm xử lý, phần cứng vẫn còn nhưng năng lực phản ứng suy giảm. Đây là nghịch lý của hiện đại hóa quân sự, công nghệ càng tinh vi, điểm gãy hệ thống càng tập trung. Nếu chuỗi quyết định bị kéo dài trong những phút đầu tiên, bên tấn công có thể hoàn tất chuỗi của mình trước khi bên phòng thủ kịp đồng bộ. Và trong môi trường vũ khí chính xác cao, vài phút đó đủ để tạo ra tác động chiến lược. Điều này không chỉ đặt câu hỏi cho Iran. Nó đặt câu hỏi cho mọi quốc gia đang xây dựng phòng thủ dựa trên kiến trúc mạng lưới. Liệu hệ thống có thể duy trì dòng dữ liệu sạch khi bị gây nhiễu đa miền? Liệu C2 có thể phân tán đủ để tránh điểm thất bại chung? Liệu răn đe dựa trên lá chắn tầm xa có đủ vững khi lớp thông tin bị tấn công trước? Chiến tranh hiện đại không bắt đầu bằng tiếng nổ lớn nhất, nó bắt đầu bằng việc ai giữ được quyền kiểm soát chuỗi dữ liệu trong những phút đầu tiên. Và nếu chuỗi đó bị gián đoạn, hệ thống không cần bị phá hủy hoàn toàn để mất hiệu quả. Đó là điều khiến sự kiện này trở thành một dấu mốc đáng chú ý trong tư duy quân sự đương đại. Nếu bạn quan tâm đến những phân tích sâu về kiến trúc chiến tranh hiện đại, răn đe và điểm gãy hệ thống, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo. Chúng tôi không chỉ nói về vũ khí, chúng tôi phân tích cách hệ thống vận hành và cách nó sụp đổ.